Hello and welcome to another video by trò này. Chào mừng các bạn một video khác của trò này nha. So in this video, I'll show you how to do the writing test 1 of test number 3 of the Cambridge 11 practice test book academic module. Ở video này mình sẽ làm cái phần writing test 1 academic của test số 3 trong cuốn Cam 11 practice test nha mọi người. Academic nha. And you can see here we have a kind of chart. This is a line chart. Đây là cái dạng mà line chart, biểu đồ đường các bạn. So I'm teaching online now. There are 3 students in my class. Miss Sương, Mr. Luân, and Mr. Trung. Okay, so first thing first, class. Let's look at the question. The graph below shows average carbon dioxide CO2 emission per person in the United Kingdom, Sweden, Italy, and Portugal between 1967 and 2007. Cái biểu đồ bên dưới này nó chỉ ra được cái lượng CO2 trung bình, lượng thải CO2 trung bình trên một người ở cái gọi là xứ Liên hiệp Anh, the United Kingdom, Thụy Điển, Italy và Bồ Đào Nha giữa năm 67 và năm 2007. Okay, and of course, all the task 1 will ask the same thing. Summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Đương nhiên task 1 nào và về cái dạng biểu đồ nó cũng yêu cầu các bạn một điều tương tự. Đó là phải so sánh thông tin bằng chuyện lựa chọn và tường thuật những ý chính. Và phải so sánh bất kỳ cái chỗ nào mà có liên quan. Okay, now class, please look at this graph. Các bạn nhìn vào cái hình này đi. So, this is average CO2 emission per person, 1967 to 2007. Cái này là từ năm 67 cho đến năm 2007. So, you can see 67, 77, 87, 97, and 2007. Nó có khoảng tổng cộng là 5 cái mốc thời gian như thế này. There are about 5 time points. There are about 5 different, time points in here. And you can see here, this is CO2 emission and in metric tons. Cái chỗ này, cái trục tung này nó nói về cái lượng mà CO2 thải ra tính bằng metric tons là tấn, hàng theo kiểu mà hàng tấn mà vũ ba đó, giống kiểu bây giờ có mét khối thì có tấn khối, metric tons. So basically metric tons means like 1 ton is 1000 meter, right? But this one is in metric tons, so it's basically very big. You don't have to really care about that. Cái này nó rất là bự thôi, các bạn cũng không cần phải hiểu nhiều lắm về nó đâu. But this one, look at all the lines. So, this kind of dotted uncontinuous line is United Kingdom. Cái loại đường mà có dấu chấm và nó không có liền mạch như thế này, nó là Liên hiệp Anh. This uncontinuous line uncontinuous line is Sweden. Cái đường mà đứt đoạn thế này gọi là của Sweden nè. And this continuous line is basically for Italy. Cái đường mà liền mạch như thế này gọi là của nước Ý nè. And this line made up of dots or dotted lines, it's for Portugal. Cái đường mà toàn chấm không này nó gọi là cho Bồ Đào Nha. So class, first thing first, when we approach any test 1 or test 2, you have to write the opening first. Phải viết mở bài trước nha. So you have learned a few ways already. You have learned a few ways. First thing, I taught you how to do it in paraphrasing. And the second way, I show you how to do it in passive voice, right? Thầy chỉ các bạn làm cách đầu tiên là paraphrase, viết lại đề bài bằng những từ khác, cách viết khác. Cách thứ hai đó là thầy kêu các bạn làm thay bị động. Thì có cách nào khác nữa không? Is there any more ways? Of course, with writing there are many ways to approach.
So there could be more creative ways that you can use to write the opening. Đương nhiên là viết thì sẽ có rất nhiều cách để tiếp cận. Và một trong cách tiếp cận bây giờ mình sẽ chỉ các bạn đó là dùng cái trí tưởng tượng, dùng sự sáng tạo của bản thân của mình để mà viết cái đề bài. So sometimes you don't need to really base on the question here, but you can look at the picture or the graph they use and any words they provided, you could use it. Đôi khi là mình không có cần nhìn vào cái câu hỏi ở trên đây, mà mình nhìn vào cái hình vẽ, cái bảng biểu hay cái hình vẽ, và mình dùng tất cả những cái từ mà nó ghi sẵn trong cái này. So you can say that the graph or the figure shows, the figure illustrates the average carbon dioxide emission per person. So you can just mention that you can use these words CO2 emission in metric tons here. Các bạn có thể dùng cái chữ CO2 emission ở metric tons ở đây. I think you illustrate the, no, not the, because now it's the first time you mention the words carbon dioxide, so I do not think you should use abbreviation form, okay, abbreviated form. Lần đầu tiên các bạn nhắc đến chữ CO2, carbon dioxide, các bạn phải ghi ra đầy đủ chứ đừng có viết tắt nha. Carbon dioxide, các lần sau thì có thể viết tắt được. Or CO2, where's the number 2? I don't know, just write like that. Illustrate carbon dioxide emissions in metric tons, and then you can use the years here. From the period, từ cái thời kỳ, from the period of 1967 to 2007. And then you can say, and then you can provide more information that this is basically provided per person. Các bạn có thể thêm một cái ý ở đây, đó là cái con số này là cung cấp cho từng người nha. You can provide more information like that. To 2007. The data is for each citizen. Cái thông số này là cho từng công dân. Thì per person mean of course it's for each citizen in that country, right? Đương nhiên là từng người, tức là từng công dân của cái thành phố hay là cái đất nước đó. The data is for each citizen. And then you can put the name of the countries in here. Or alternatively, you can just mention there are 4 different regions. Các bạn có thể thêm cái tên của từng cái khu vực này vào, hoặc là các bạn cứ ghi là 4 vùng là được rồi. The data is for each citizen of 4 regions in Europe. Of course, these countries belong to Europe, right? Những cái đất nước này thuộc về châu Âu mà, cho nên mình có thể ghi là đây là 4 vùng ở châu Âu. Because these countries belong to Europe, so you can say the data is for each citizen of 4 regions in Europe. So in that way, you are using all the information that is provided, on the graph, in the graph. But you do not really follow the question. Bằng cái cách như thế này thì các bạn có thể dùng lại những cái con số, những cái chữ viết mà được cung cấp trong cái biểu đồ theo những cách của các bạn hiểu, mà không có cần phải lặp đi lặp lại từ cái câu hỏi. So in that way you don't have to repeat the question, but you just use basically all the information provided from the graph, isn't it?
Okay. So, is there any a more creative way? Liệu có cách nào mà sáng tạo hơn nữa không? Well, what do you think, class? Of course, there could be more creative ways. You can say that. So this is a line graph, right? Đây là cái dạng biểu đồ mà đường, right? This is a line graph. You can use that fact. You can say the line graph, the line chart. The line chart, yeah. The line chart demonstrates changes. Cái biểu đồ đường này nó biểu hiện cái sự thay đổi về cái số lượng CO2 mà được thải ra. So instead of saying like the number of the CO2 emission, I can use the verb form of that. Mình có thể dùng cái dạng động từ của nó thay vì danh từ. Changes in average carbon. Sorry, I just need to use a single like a normal letter. Viết thường là được rồi. Carbon dioxide being emitted. This one, I basically use the verb form. Emission become emitted. The line chart demonstrates changes in average carbon dioxide being emitted. And instead of saying like 67 to 2007, so basically you can see this one is 4 decades, right? So you can write 4 decades. Cái số 67 đến 207 có phải là 4 thập kỷ, 40 năm không mọi người? Cho nên thay vì ghi con số này thẳng ra, mình có thể ghi là 4 thập kỷ. You can say being emitted in 4 decades. Being emitted in 4 decades. And then you can include like information about countries or in units being used. Các bạn có thể thêm thông số về cái đơn vị người ta sử dụng để tính, hoặc là thêm vào cái tên đất nước, hoặc là về con người, or you can use information of per person or something as well. Being emitted in 4 decades. The unit, you can just say the unit being used. Cái đơn vị được sử dụng, the unit being used, it's metric tons per person. Wait, it's ton with double N, sorry, 2 chữ N chứ. Metric tons per person. Cái đơn vị được sử dụng là metric tons trên một người. The unit being used is metric tons per person. And và cái khu vực được khảo sát, and the region being how can I say analyzed, the region that they do the questionnaire or analysis, it's United Kingdom, Sweden, Italy and Portugal. Khu vực được khảo sát, how do you say that word? How do you say that? And the area of interest, cái khu vực mà người ta đang hứng thú. And the area of interest, and the areas and the area of interest are the United Kingdom. Remember, United Kingdom is made out of 4 different countries, so you must have the or the before that, okay? Cái nước Liên hiệp Anh được tạo thành từ 4 cái nước nhỏ hơn. Cái khối Liên hiệp Anh được tạo thành bởi 4 nước nhỏ hơn, cho nên các bạn có the đằng trước nha. The United Kingdom, Sweden, Italy and Portugal. Biểu đồ, the line chart demonstrates changes in average carbon dioxide being emitted in 4 decades. Cái biểu đồ đường nó biểu hiện ra được những sự thay đổi về
CO2 trung bình được CO2 trung bình được thải ra ở 4 thập kỷ chấm. Cái đơn vị được sử dụng là metric tons trên một người, và cái khu vực mà hứng thú, khu vực mà người ta khảo sát là 4 cái này. So the four area of interest and then units. So if I do it this way, I basically must include all the relevant information as well. Đương nhiên mình dùng cái cách mà sáng tạo này thì mình cũng phải thêm những cái thông tin quan trọng về đơn vị tính, đất nước, một người gì đó, về cái số năm gì đó. Nhưng mà mình viết lại một cách sáng tạo thôi. Basically, you just rewrite it into a more creative way. But I only recommend this way once you have mastered the first and the second way that I taught you in the previous video, which is paraphrasing and using passive voice, okay? Thầy chỉ nói là các bạn nên làm cách này, cách sáng tạo này, một khi mà mình đã gọi là giỏi hai cái cách là paraphrase và cách dùng thay bị động mà thầy đã chỉ ở những video trước. Okay? Now, overall. Basically, for the overall, you just have to mention the things that you can see immediately once you have looked at the paragraph. I mean, once you have looked at the graph. If the thing is just so easy to see, you can mention the overall right at the opening. Nếu mà cái ý mà các bạn có thể nhìn thấy được ngay lập tức và dễ nhìn thấy quá, thì có thể viết nó ngay ở cái đoạn mở bài cũng được. If it takes so many, it takes like a lot of effort to figure out the conclusion, to figure out the overall trend, then you have to write that overall at the end as a kind of conclusion. Nếu mà tốn quá nhiều thời gian và tốn quá nhiều cái sự phân tích, nó mới tìm ra được, nó mới nghiệm ra được một cái sự chung nào đó. Ví dụ như sau tất cả mình nghiệm ra được một cái điều gì đó, thì mình mới nên ghi nó ở phần cuối bài nha. Còn nếu mà mình nhìn thấy nó quá dễ dàng rồi thì ghi nó đầu bài. Okay. So basically, let's look at the graph now. Class, what can you see? Tell me. Lớp thấy gì nói thầy đi, bật mic. Class. My good class. Mr. Trung, what do you see in this paragraph? I mean, in this graph, what do you see? Main trends? The amount of carbon dioxide. Carbon dioxide. Carbon dioxide in United Kingdom have decreased. It shows a decline. It shows a decrease trend, right? Yes. It shows a decreasing trend. Decreasing trend from 1967 to 2007. To 2007, right? Yeah. Đó, cái United Kingdom này nó cho một cái xu hướng là giảm dần. Anything else? Sweden increased Sweden carbon dioxide emission increased from 1967 to 1977. But from there, after that, it starts to decrease, right? Yeah, it starts to decrease. But that is a bit too detailed, you know, so you should not mention that. Cái khúc đó là nó hơi bị gọi là chi tiết quá rồi, em không nên đi thẳng vào nói số năm lúc trong overall. Just say the main thing that you can see. Okay, yes, United Kingdom show a decreasing trend. Good. What else? Can you say that, of course, Italy and Portugal, it's on the rising, it's on the increasing trend, right? Hai cái đất nước Portugal và Italy đang trên chiều hướng đi gia tăng nè. Trong cái đất Sweden thì thực sự nó cũng đi giảm xuống, giảm mạnh. Nhưng mà mặc dù bất chấp một cái 10 năm đầu thì là nó tăng hơn.
Nhưng mà các bạn phải nói lên cái phần chung nhất mà mình có thể nhìn thấy được. Là nhìn chung có phải là Portugal và Italy là tăng, trong khi đó United Kingdom và Sweden là giảm không? Nhìn chung nhất nha. So you have to just mention the most general thing you can see. So these things are decreasing, right? That's the general trend. Sweden and United Kingdom is decreasing, but Italy and Portugal is increasing. That is the most overall thing you can see, isn't it? Yes. Okay. Anything else, Mr. Lund? Do you see something general here? In general, there were two opposite trends on the graph. There was a huge gap in the first year. Yes. In the first year of the period. Yes. However, a huge gap. Yes. It had to move closer to each other, right? 7 metric tons, which about 7, right? About 7. About 7, which is a relative average number in 2007. Okay. So your general idea is that at the start there's a huge differences between the countries, but after 4 decades they are starting to move toward the average of about 7 metric tons, right? Yes. Ý của Luân là mặc dù lúc đầu á, là nó có một cái sự khác biệt rất là lớn giữa các hạng mục nè, nhưng mà từ từ sau 4 thập kỷ mấy đất nước này bắt đầu họ hội tụ lại ở một cái con số trung bình là cỡ khoảng 7 metric tons, which is actually it's a good observation. It is good one, very good, rất tốt. Anything else, Miss Sương? You see anything? I can see at the first in 1967, the carbon dioxide emission of Italy and Portugal is on the about 1 to 4, but after 10 years is increase about. But that is a bit too detailed now, don't you think? Hơi bị chi tiết quá rồi. Nói chung là em nhìn thấy cái gì chung nhất và đừng có nêu con số ở phần overall. Just don't mention numbers much at all. Just don't mention number at all, or just mention maybe one number in the overall, okay? And just mention the general thing, the most general thing you can see. Don't go into details yet. Đừng có đi vào chi tiết quá nhiều bây giờ nha. Yeah. Okay. Anything? The Portugal and Sweden is from now is have the same carbon dioxide emission. Italy and United Kingdom it's going on the path to intersect with each other, right? Yes. Nó đang theo cái chiều hướng mà từ từ nó sẽ cắt nhau, đúng không các bạn? Đó, hai chỗ này cắt nhau rồi nè, cái này từ từ nó cắt nhau nè. It's on the path to intersect with each other, right? Well, but that could be, I think, that could be a good way to say it as well. Could be very good. So I'll use this one. Right. Overall, I can say in sum, it appears that. Okay, ngay cái từ khúc này là mình nên dùng là thì quá khứ rồi nha. Just use past tense right from here, all the way to the end of the essay, okay? Because we have the timeline here, and these things are actually in the past already. Cái chỗ này, cái bài này nó cho biết cái mốc thời gian rồi nè các bạn. Cho nên là mấy cái này ở quá khứ rồi. Cho nên là ngay từ phần overall là mình phải viết là thì quá khứ, ok? Từ overall trở về sau, quá khứ hết. Okay, in sum, it appeared that Italy and Portugal experience
trải qua. Có vẻ như rằng Italy và Portugal trải qua. It appeared that Italy and Portugal experience an increasing trend. Trong khi while the opposite could be said about could be mentioned about the other two countries. Nhìn chung có vẻ như rằng Ý và Bồ Đào Nha đã trải qua một cái xu hướng gia tăng lên, trong khi điều ngược lại có thể được nhắc đến về hai đất nước còn lại. So basically, instead of saying their names again, I can just say the other two countries. Thay vì lặp lại tên của mấy đất nước này, mấy nước còn lại, thì thầy cứ ghi là hai đất nước còn lại. Thay vì ghi là một xu hướng giảm cho cái còn lại, thì thầy mới ghi là điều ngược lại có thể được nói. But so instead of saying like the two other countries experience a decreasing trend, instead of saying that, I can say the opposite could be mentioned about the two other countries. Đó, tránh lặp lại cái ý này. Điều ngược lại có thể được nói về hai đất nước còn lại. And like Miss Sương has said also, it appears that these countries now they are on the path to intersect with each other, right? But I feel like that it's a bit too detailed. Thầy nghĩ là cái khúc mà nó đang trên con đường mà nó cũng bị cắt nhau thì nó nên nói ở phần đằng sau đi. Và chỗ này thầy sẽ nghĩ là nó đang tiến đến một cái con số trung bình là 7 metric ton thì nó nghe nó ổn hơn đấy. I think if I mention that these numbers, these line graphs are on the path to converge to about the values of 7 metric tons, that seems to be a good overall, I think. Not too detailed, không có quá là phức tạp, không có quá là chi tiết. The two countries. Besides, from the significant discrepancies, từ những cái sự khác biệt đáng kể. Discrepancies means like differences, you know. Cái chữ discrepancy này có nghĩa là sự khác biệt, differences á. From the significant differences at the start, ở lúc đầu, these nations were on the path to converge at the value of approximately 7 metric tons. Ngoài ra, từ những cái sự khác biệt đáng kể ở cái khúc ban đầu, this is a significant discrepancy, or the differences, the big differences at the start, ở lúc ban đầu, những đất nước này đã ở trên một cái con đường mà nó converge. Converge means they actually converge at one point, you know. From different direction they come together at one point. Converge là hội tụ. Những đất nước này đã trên một cái con đường để hội tụ ở cái giá trị xấp xỉ là 7 metric tons. At the end. And you should say at the end to be clear. Các bạn nên nói là ở lúc cuối để cho nó rõ ràng là lúc nào thì nó hội tụ lại. But is that a very long overall? Yes, it is. Okay. Okay, so that is good enough for opening and overall.
I'll move on. Wait a moment, what did I do? Oh. Can I move this one here? Oh yes, I can do this one. And so we have enough space for the body. Maybe this part is a bit redundant. I don't know. Có thể cái khúc này nó hơi bị dư thừa chứ. Maybe I think. Okay. Rồi các bạn bây giờ bắt đầu đi về chi tiết nè. Let's go into details now. What can you write? Okay, let's go into details, class. Class. Đi về chi tiết nè mọi người, bây giờ nói đi, mọi người thấy sự khác biệt. Mình nên nói một cái sự khác biệt theo cái kiểu xu hướng để người ta thấy được cái sự thay đổi như nào. Because this one is a line graph and there's a timeline, different time points. So you should be able to say trends, you know. Should be able to show people that things are changing in that direction. Các bạn phải nên nói theo cái kiểu mà giống như là show một cái xu hướng. Chứ đừng chỉ liệt kê số liệu nha. Don't just listing numbers out, okay? What can you say? Let's talk about Sweden first, shall we? Bây giờ nói về Sweden đi. Firstly, with Sweden, it appears that with Sweden, or you can say firstly, Sweden witness đã trải qua, đã nhìn thấy được. So with Sweden witness một sự gia tăng từ đây, từ cái khúc 8,6 cho đến lên 10.3 gì đó. About it's an increase from about 8.6 to about 10.3. What is that increase called? Cái sự gia tăng nó gọi là sự gia tăng gì mọi người? Gia tăng gì? Gia tăng mạnh hay gia tăng một cách kịch tính hay gia tăng gì? Rapidly. Basically, this one is a rapid increase. So you can say witness a sharp increase. That one is a sharp increase. Witness a sharp increase. Witness a sharp increase. Firstly, witness a sharp increase from 8.6, let's say 8.6 to 10.3 metric tons. From 8.6 in 1967 to 10.3 metric tons in 1977. And then, of course, this one is the highest point that they could ever reach. Cái điểm này là cái điểm cao nhất mà nó có thể đạt được trong suốt một cái quãng đường này. And with the latter being the highest point in the whole period of khảo sát. Chữ khảo sát là gì? Thầy quên mất tiêu. I forgot that word. Survey. In the period of survey. Đầu tiên, Thụy Điển đã chứng nhận, đã nhìn thấy được một cái sự mà gia tăng mạnh từ 8.6 vào năm 1967 đến 10.3 metric tons vào năm 1977. Phải. Với cái sau tức là cái 10.3. The latter is basically 10.3 metric tons here. Với cái sau là cái điểm cao nhất trong nguyên một cái chu kỳ khảo sát. Mọi người biết tại sao chỗ này thầy dùng being không? You know why I use being here instead of was?
Thay vì chữ was, tại sao thầy dùng chữ being ở đây? Tại sao mọi người? Why? Điểm ngữ pháp gì? What kind of grammatical point is this? Look at this one. This is a preposition. Đây là một cái giới từ. So this part, prepositional clause or prepositional phrase, cái cụm mà giới từ như thế này không được sử dụng như chủ ngữ. This kind of prepositional phrase cannot be used as a subject, okay? So that's why I have to use being here instead of was or were. Đó là lý do tại sao chỗ này thầy phải dùng being, dạng verb in như thế này, thay vì là was hay là were đó. With or later being the highest point in the whole period survey. Then it started to decrease. Cái này là giảm gì các bạn? What kind of decreasing is this? What kind of decrease is this? Is that decrease sharply, right? Cái này là tăng nó là giảm mạnh nè. And it started to decrease sharply. Và đạt được đến and reaching. Có thể nói là nó ngụp lặn, nó lặn xuống, plunging to about 5.3 to 5.3. Start plunging to 5.3 metric tons in 2007. Và sau đó nó bắt đầu giảm mạnh luôn á. Nó ngụp lặn xuống cái con số là 5.3 vào năm 2007. Nếu mình ghi như thế này, người ta sẽ nhìn thấy được một cái trend, một cái xu hướng. So if we write this way, it shows people that what happened through time, the trend. And this is exactly what you should do for line graph, okay? Các bạn nên ghi theo kiểu mà show được một cái xu hướng là theo thời gian, chuyện gì diễn ra tiếp. Đó chính là cái tinh thần mà nên làm cho những cái biểu đồ đường như thế này. Nói về cái thời gian thay đổi các thứ này. Thì nên show được cái trend, cái xu hướng nha mọi người. You should show the trends here. Okay, that is about Sweden, okay? We can talk about other countries. Let's talk about United Kingdom. However, oh no, let's just say moreover. Okay, with United Kingdom, moreover, the United Kingdom you can just say showed. Okay, what kind of increase, what kind of decline is this? Đây là cái loại giảm gì vậy các bạn? Look at this one. 10.8. After 40 years, it decreased to 8.8. 10.8 sau 40 năm nó giảm còn 8.8 là giảm gì? What kind of decline is this? 40 years is actually a long time. 40 năm là nhiều lắm á. Mà giảm từ 10.8 cho đến còn 8.8. Slowly decrease. It's a gradual decrease. Nó là một cái sự giảm mà từ từ. Show a gradual decline. Decline, sorry. It's a noun, decline. Danh từ decline. Showed a gradual decline in the study period. Trong cái giai đoạn mà nghiên cứu, in the study period. It's basically, the study period means the whole 4 decades here. Cái giai đoạn nghiên cứu tức là 40 năm này nè. In the study period. And then starting with 10.8 and ending
at roughly, ending at roughly 8.8, let's just say 8.8 metric tons. Thêm vào đó, nước Đại Anh, nước Đại Anh á, hoặc là Liên hiệp Anh á, đã show ra được một cái sự giảm nhẹ trong cái giai đoạn nghiên cứu. Nó bắt đầu với cái số 10.8 và nó kết thúc ở gần là 8.8 metric tons. Nhưng mà nếu các bạn viết như vậy thì nó show ra được một cái xu hướng rồi. If you write like this, it shows another trend, right? Now this one is 69 words, 69 chữ. Okay, then what else? Okay, I'll just remove these markings so we have more space. Thầy bỏ mấy cái này để cho mọi người có thêm thời gian, có thêm không gian nha. I'll use this first thing as the opening. Thầy sẽ sử dụng cái này như là cái mở bài nè. And I'll just delete this one. Okay, now we have more space. Giờ có thêm không gian rồi đó. And this one is, oh my god, 155 already. 155 rồi đó. I think maybe we can just put it like here, another paragraph, and say secondly. Có thể chỗ này cắt nó ra thành một đoạn khác và ghi secondly ở đây. Remember, a paragraph is minimum 2 sentences, okay? Một cái đoạn thì thường là tối thiểu là 2 câu nha các bạn. Secondly, the United Kingdom showed a gradual decline in the study period, starting with this and that. However, so basically we are stating something opposite. So that's why I'm using the word however. Chúng ta đang sắp sửa nói cái điều ngược lại, cho nên thầy mới dùng chữ however như thế này. Tuy nhiên. So we talk about Italy and Portugal now. However, Italy you can basically these two countries, this part, it's very similar. It's very similar that this one is increasing like steeply, right? Cái chỗ này nó giống nhau cái chỗ là nó tăng lên một cách cũng khá nhanh. And this part it's flat out, or it shows a plateau phase. Cái chỗ này nó chỉ là một cái giai đoạn mà nó không tăng không giảm, là một cái giai đoạn mà gọi là bằng phẳng. So these two are very similar. So how can we describe it now? You can see that there are two parts that are worth mentioning, which is this one and that one. Các bạn có thể thấy có hai cái giai đoạn mà đáng nói. Đó chính là giai đoạn đầu nè, tăng mạnh nè. Giai đoạn 2 đó là lúc mà nó ngang bằng như nhau. However, Italy and underwent, undergo, underwent, undergone. So I use a past tense, underwent. Trải qua đó. Italy and Portugal underwent a similar rising trend. Hai nước này nó trải qua một cái xu hướng gia tăng giống nhau, a similar rising trend. Similar rising trend for 67 all the way to 97, that is 30 years. Từ năm 67 năm 97 là 30 năm rồi đó. So, a similar rising trends in the first 3 decades, trong 3 cái thập kỷ đầu tiên, in the first 3 decades. But if you want to mention like they start with what number and they end with what number, I can also include it in here. Nếu mà các bạn cảm thấy mình nên viết số vào thêm thì thầy cũng có thể thêm vào thêm. A similar rising trend in the first 3 decades with the previous
with the previous starting at like 4 point something and this one is like 1 point something. Now you don't have to always include numbers, you know. Các bạn không cần phải lúc nào cũng nêu số đâu. Yeah. With the rising trend in the first 3 decades, before reaching a plateau phase. Before reaching a plateau phase. Tuy nhiên, Ý và Bồ Đào Nha đã trải qua một cái sự gia tăng giống nhau ở ba cái thập kỷ đầu tiên trước khi mà đạt được đến một cái giai đoạn bằng phẳng, a plateau phase. But you can see that there's still a difference between like them, okay? Các bạn vẫn có thể thấy được cái sự khác nhau giữa chúng nè. Like this one is 4.3, this one is like 1.2 something. So it's like 2 metric tons different, right? At all time, it seems like a 2 or 2.5 metric tons different. Gần như là ở mọi thời điểm nó có một cái sự khác biệt cỡ khoảng 2 cho đến bao nhiêu mọi người? 2 cho đến 4. No. 3 is actually the difference is about 3 to 4 metric tons different. Cái sự khác biệt cỡ khoảng 3 đến 4 metric tons giữa hai cái này nè. So between these two, there's like 2 to 3 metric ton difference at all times. In addition, thêm vào đó, there seems to be a difference, a large difference of 2 to 3 metric tons in the whole time frame of survey. Thêm vào đó of the survey. Thêm vào đó dường như là có một cái sự khác biệt lớn, khoảng 2 đến 3 metric tons in the whole time frame, trong nguyên một cái khung mà khảo sát, cái khung thời gian khảo sát này. Of those two countries. Now maybe I should just need to put these two together, right? I think. Maybe. Because here I'm showing something opposite, isn't it? Cái chỗ này thầy show ra cái gì đó ngược lại, cho nên thầy nghĩ chắc cho hai cái này nó ghép lại với nhau ổn hơn á. Maybe just put them together because they are stating something that is similar, you know, declining, and these two are basically together because they're increasing, yeah. Okay, I think that's good enough. This one is 201. Hai cái này là 201. But if I remove this part, which I think is not that necessary, let's see. Nếu thầy bỏ cái phần này, tại vì thầy nghĩ cái phần này nó không thực sự quá cần thiết. Ở cái phần overall thì sao nè? Let's look at it. And you have 174, which is perfect. I think 174 is okay. Don't go too much, okay? Don't write too much, okay? Đừng có viết quá nhiều nha, không có thời giờ cho part 2 đâu. Okay, let me read once again, and you can see the logic here.
Để thầy đọc lại một lần nữa, các bạn sẽ thấy được cái logic sau đây ha. Mở bài opening. The line chart demonstrates changes in average carbon dioxide being emitted in 4 decades. Cái biểu đồ đường mà nó thể hiện ra những thay đổi về lượng CO2 trung bình được thải ra ở 4 thập kỷ. Chấm. The unit being used is metric tons per person and the area of interest are the United Kingdom, Sweden, Italy and Portugal. Cái đơn vị được sử dụng là metric tons trên một người và cái khu vực mà người ta hứng thú ta khảo sát là UK, Sweden, Italy và Portugal. Chấm. Phần nhìn chung nè, overall. In sum, it appeared that Italy and Portugal experienced an increasing trend, while the opposite could be mentioned about the other two countries. Nhìn chung có vẻ như Ý và Bồ Đào Nha đã trải qua một cái xu hướng gia tăng, trong khi cái điều ngược lại có thể được nhắc đến về hai đất nước còn lại. Chấm. Đơn giản như được rồi. You just need to be this simple, you know. You don't have to be like too details from in this overall. Đâu cần phải phức tạp đâu. Ngay cái overall ghi đơn giản thôi. Firstly, Sweden witnessed a sharp increase from 8.6 in 1967 to 10.3 metric tons in 1997, comma, with the latter being the highest point in the whole period survey. Đầu tiên, Thụy Điển nó đã trải qua một cái sự gia tăng mạnh từ 8.6 vào năm 67 đến 10.3 metric tons vào năm 77. Phải với cái sau tức là cái 10.3 này. With the latter here is like the 10.3 metric tons. Với cái sau là cái điểm cao nhất trong nguyên một cái giai đoạn khảo sát. Then it started to decrease sharply, plunging to 5.3 metric tons in 2007. Sau đó nó bắt đầu giảm mạnh, ngụp lặn xuống, rơi xuống, ngụp lặn xuống đến 5.3 metric tons vào năm 2007. So it here, of course, stands for Sweden because you just mentioned the trend for Sweden. So it here, of course, must stand for Sweden. Cái chữ it này chắc chắn là phải nói về Sweden rồi, tại vì mình vừa mới nói cái Sweden mà. And then, secondly, the United Kingdom showed a gradual decline in the study period, comma, starting with 10.8 and ending at roughly 8.8 metric tons. Thứ nhì là xứ Liên hiệp Anh đã thể hiện ra được một cái sự giảm từ từ trong cái giai đoạn nghiên cứu, bắt đầu với 10.8 và kết thúc ở gần 8.8 metric tons. However, Italy and Portugal underwent a similar rising trend in the first 3 decades before reaching a plateau phase. Tuy nhiên, Ý và Bồ Đào Nha đã trải qua một cái xu hướng gia tăng tương tự trong vòng 3 cái thập kỷ đầu tiên, trước khi đạt được đến một cái giai đoạn mà bằng phẳng, reaching a plateau phase. In addition, there seemed to be a large difference of 2 to 3 metric tons in the whole time frame of the survey of those two countries. Thêm vào đó, dường như có một cái sự khác biệt cỡ khoảng 2 đến 3 triệu tấn, metric tons, trong nguyên cả một cái khung thời gian khảo sát của cả hai đất nước này. So, those two countries stand for, of course, Italy and Portugal. And do not need to mention the name again. Nó thầy dùng những cái từ để thay thế rất nhiều trong bài này, để không phải lặp đi lặp lại tên đất nước chẳng hạn. Okay, any question, class? Class, any question? I need your question, please. My good class. And they are always silent because their microphones are not on. Mr. Trung, any question? Cái phần này là mình không cần ghi chi tiết quá đúng không ạ? Tức là phần nào em? Tức là giống như là
Cái phần lúc nãy, cái phần gì overall là kiểu mình ghi tóm tắt lại, chứ là mình không cần phải ghi chi tiết quá ở phần nữa. No, you don't need to write too details in the overall at all. You don't. Không cần đâu, không cần chi tiết quá đâu. Yeah. Em ghi chi tiết quá nó biến thành một cái thân bài rồi. If you write too detailed, it become a part of the body already. You know. Okay, Miss Sương, any question? Mr. Luân, any question? Yes, I'm listening, Miss Sương. Say again. Em hỏi là mình viết theo kiểu viết theo năm á. Well, so what you mentioned is that you should mention like 1967 and then name the numbers out, right? And then 1977, you name the numbers out, right? You write the numbers out, right? Giống như viết theo năm là viết năm nay là 4 cái này có gì, năm 77 4 cái này có gì, năm 87 4 này có gì, ý em là vậy, phải không? Dạ. Nhưng mà viết như thế nó chỉ là rơi vào cái chuyện liệt kê số, nhưng mà nó không show ra được rõ ràng là cái xu hướng tăng giảm, và người ta đọc vào người ta sẽ rất là mệt mỏi. If you write like that, like you mentioned 1967, okay, 4 countries and the numbers. 1977, 4 countries and then the numbers, and go on. The person who read your essay is going to be very angry and tired because they do not really see. They have to look at number. They have to think in their head what happened, and that is not going to tell the trend. That will be very bad for your essay. Nhớ cái bài mình học về cái vụ mà biểu đồ tăng giảm không Sương? You remember that unit we learned about how to write line chart? Yeah. Be careful. Always try to show them that there's a trend. Đừng có rơi vào cái cạm bẫy đó là liệt kê số liệu. Don't fall into the trap of having to list out all the numbers you see, okay? Don't fall into that trap. Mr. Luân, please. Any question? No question. Okay, if no question, then I think I'll end the video here. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Thank you so much for watching. Please like, share this video with your friends. Subscribe to my YouTube channel and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads. You can also follow, but don't add me on Facebook, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này với bạn bè của các bạn. Nhấn vào nút cái chuông và cái nút đăng ký kênh và nút cái chuông cạnh cạnh đăng ký kênh á, để mà được thông báo về những video mới của mình nha. Các bạn có thể follow, theo dõi Facebook mình nhưng đừng kết bạn Facebook mình. Thank you and see you in my next video. Bye bye.